Ui ui ui. Ui được. Mẹ mày nữa. Ui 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 được. Mẹ mày nữa. Ôi kìa. Ôi kìa. Ông vừa làm sao ấy? Mẹ mày. Mẹ đi đâu mà ngu nó vừa đây. Xin được mà xin. Bà say lì hay mà xin. Trời ơi. Mẹ xin cái gì mà xin. Tóc và lề anh.